Yo, hello anh em. Yo. Hello anh em hay. Chào mừng em quay trở lại với chương trình live đặc biệt. Lại là mình đã rất nghiêm túc đây. Hello anh em. Chỉ vừa mới vài phút trước đây thôi là thợ sửa phòng trong nhà mình họ vừa về xong. Suýt nữa thì không live kịp anh em ạ. Tính toán kiểu đến sát nút như này, sợ thật đấy. Nay mình sợ là không live kịp ấy. Giờ mình mấy hôm trước mình có nói với anh em là mình sửa cái phòng của mình ấy. Hiện tại giờ trong nhà nó vẫn đang kiểu để đồ đạc lung tung hết cả. Chỉ có cái máy tính với cả cái mic thì lắp vào để live thôi. Gần sau anh em ạ. Chắc là vẫn phải dọn dẹp nữa. Ôi trời ơi, may quá vẫn kịp live. Chỉ còn khoảng tầm hơn 10 phút nữa là live. Đây, khởi chiếu sau 11 phút anh em ơi. Anh em có nghe thấy tiếng này rồi nhạc này nó có vấn đề gì, hình ảnh thì báo lại giúp mình nhá. Tổ quốc ghi công, cảm ơn anh em, cảm ơn phong hậu media, cảm ơn anh em. Chúc anh em buổi tối vui vẻ nhá. Sợ thật đấy. Lúc đầu là mình tính là sửa nhà này là đã canh sẵn cái ngày để có live đặc biệt rồi. Mình cũng tính mà kiểu như không muốn làm kiểu ảnh hưởng đến cái trải nghiệm bình thường của mọi người ấy. Thế là tính trước khoảng đáng nhẽ là làm xong là khoảng thứ 2 tuần trước. À quên. Đúng rồi. Nhưng mà gặp phải thợ đểu anh em ơi. Thợ gọi là siêu VIP Pro Max. Họ làm lươn hẹn hết ngày này đến ngày khác. Thế là nó bị rơi đến tận ngày hôm nay. Trong cái phòng bé tí ấy. Sợ thật. Tầm mấy giờ có 3 cốt? Chắc gần hết live thì có anh em ạ. Thua. Ôi anh em ơi, cái drama về sửa phòng này nó dài lắm, chắc giờ kể không hết được. Bóc phốt thợ. Hello anh em, hello Tiết Lãnh. Live muộn với anh, may còn live được anh em ạ. Kiếm thương Bạch Anh mất bao lâu với anh? Cái đấy hên xui anh em ơi. Lúc mình sửa này nghĩ ra nhiều cái để kể với anh em lắm, nhưng mà lúc sửa xong ngồi này không biết phải kể cái gì, tại vì nó có quá nhiều thứ anh em ạ. Trong lúc chờ làm gì thế à? Ngồi chém gió thôi. 10 phút nữa. Cũng lãi mấy ngày công đó. Thực ra đây là làm theo kiểu khoán, chứ nó không phải là theo ngày công. Hôm thợ đến là họ mất khoảng 1 ngày, xong rồi ngày hôm sau nữa để đập cái tường của mình ra để lấy cái ban công cho phòng nó rộng hơn một tí. Ngày đầu tiên đập thì ok, xong rồi ngày hôm sau là chở vật liệu đến, xong rồi họ xây lên cái khung của cái cửa sổ thì nó cũng bình thường. Nhưng mà đến khi mà họ xây thì mình phát hiện ra là xây cực kỳ ẩu luôn. Xây kiểu phải là một viên gạch thì họ chát vào là bằng cái số lượng vữa bằng viên gạch đấy luôn. Nói chung là nhìn nó lôm côm lắm. Thế là đã thế lúc xây xong rồi cái cửa sổ đáng nghĩa nó phải ở giữa phòng không, nhưng mà họ xây kiểu gì cái cửa sổ lệch hẳn về bên trái, nó dư ra bên trái là khoảng 20 cm, bên phải thì lại bị thiếu. Xong rồi mình bảo họ cắt lại cái tường thì họ không cắt. Họ bảo là họ chỉ làm việc với bên thầu thôi. Xây cửa sổ lệch bảo không cắt. Đến lúc đấy mình biết là mình gặp phải thợ siêu VIP Pro rồi. Sau khi xây xong cái phần khung cửa sổ đấy thì bắt đầu bên thầu nó lại dở trứng. Bên thầu nó bảo là bố vợ nó bị tai biến. Mẹ nghe xong mình thấy hốt, và thế này thì chết rồi, ảnh hưởng đến công việc của mình. Cái này bao giờ mới làm xong. Hôm đấy mới nói với anh em là kiểu bị thế thì biết là bao giờ mới xong ấy. Hóa ra đấy là chiêu trò của bên thầu anh em ơi. Cảm ơn Vũ Đình Anh nhé. Ok, cái này mình sắp xếp nhá. Cảm ơn anh em. Bên thầu nó bảo là bố vợ nó bị tai biến, nhưng hóa ra là không phải. Về sau mình biết đấy là chiêu trò. Nó công trình nào nó cũng nhận, xong rồi đến giai đoạn đấy là nó sẽ nói như vậy, để nó bảo là phải chuyển tiền cho nó. Chuyển tiền xong rồi thì nó sẽ kiểu là lấy vật liệu ở bên khác, làm như kiểu là bên thừa ấy sang để đắp sang, như vậy thì nó sẽ ăn được tiền vật liệu. Còn nếu như mà mình không chuyển tiền ấy thì nó sẽ làm cho công trình mình bị delay lâu cực luôn.
ai cũng có mà hỏi là sao không làm lâu thế, mấy ngày nay sao không có thợ đến, thì lại bảo là bố vợ bị tai biến. Có một bài đấy thôi cứ làm hoài, sợ thật đấy. Mình không có một tí kinh nghiệm nào về cái việc sửa phòng cũng như là làm việc với thợ cả, đến khi mà làm mình mới biết anh em ạ. Kinh thật. Xong rồi hết thợ ở bên thầu đấy thì tiếp tục đến thợ sơn. Thợ sơn thuê người sơn phòng. Thuê người sơn thì ok, rút kinh nghiệm từ trước, chọn người cũng kỹ lắm. Xong rồi hôm sơn đến làm việc cạo tường các thứ rồi cũng nói chung là ok. Nhưng mà sau khi hôm sau cạo tường là hôm thứ nhất, hôm thứ hai đến sơn thì thợ sơn mang đến 2 thùng sơn. 2 thùng sơn thì sơn của LịCH sơn LịCH. Trên thùng sơn thì nó có 2 cái tem giống nhau, và 2 cái tem đó thì khi anh em cạo, anh em nếu như làm sơn thì biết, cạo cái mã sơn ấy đi thì gửi tin nhắn đến 8077, nó sẽ xác nhận cái code của cái thùng sơn đấy là chính hãng hoặc không. Thì sau khi thợ sơn mang 2 thùng sơn đến thì lần đầu tiên mình thấy cái code đấy, mình cũng tò mò cạo thử. Không phải mình cạo mà bọn trẻ con trong nhà nó nhìn thấy cái mã đấy nó cạo thử, nó nghịch. Thế là mình mới đọc cái tem đấy. Xong rồi mình mới lấy cái mã trên cái tem đấy, mình nhắn cho 8077 thì nó báo rằng đéo có cái code nào như này cả. Mà cái buồn cười ở đây đó là trên cái thùng sơn thì nó có 2 cái code, mà 2 cái code nó phải giống nhau. Nhưng mà hai cái code trên cái thùng sơn của mình ấy là 2 cái code nó khác nhau. Hai cái code này chắc 2 code 300 nguyên thạch. Vai cứ cút. Mình bảo đi mẹ, đúng là tránh vỏ dưa gặp vỏ dừa. Hết ông thầu, ông ấy bị bố vợ bị tai biến. Đến ông thợ sơn thì phải chơi hẳn 2 cái code khác nhau. Nhức đầu quá. Thế là mình mới bảo là thôi được rồi, bây giờ em chỉ thuê anh sơn tường cho em thôi. Còn cái thùng sơn này thì chắc anh mang về, anh trả lại dùm em. Thợ sơn bảo là ui anh ơi, đây là cái code mà người ta dán nhầm chứ không phải là em dán. Thế cũng được. Nhưng mình chạy ngay gần nhà mình, chỗ đấy có cái đại lý sơn LịCH ấy. Mình mua thùng sơn về, mình bóc ra cào code nguyên thạch, nó real thật luôn đấy anh em. Mình đùa rồi, đó là cái code sơn xịn. Nhắn lên nó báo rằng là bạn đã mua hàng chính hãng. Sợ thật. Mình cảm giác như kiểu là không phải mình đi sửa phòng đâu anh em, mà mình đi học một khóa về xây dựng với cả gì, học một khóa về lòng người với cả phòng chống lừa đảo anh em ạ. Học được nhiều thứ lắm. Kinh khủng thật. Mình nghĩ là kiểu là họ mình nghĩ là kiểu họ cũng lấy sơn thừa công trình khác ấy, xong họ cho vào thùng đóng lại thì họ sẽ ăn được cái tiền sơn đấy. Quà tặng cuộc sống qua cuộc sống, đúng rồi. Một người nhà mình bảo là sau khi là xong cái vụ sửa phòng này, phát hiện ra 1 mét vuông có đến 10 lừa đảo. Đâu tin được ai anh em ạ. Quá sợ là kinh khủng. Làm xong lần này mình cảm thấy sợ hãi luôn anh em. Hoang mang vãi. Có sửa cái phòng bên tí rồi mà nó nhiều khê thế. Tính ra là mất hơn 10 ngày đấy. Với bẩn thật. Hôm đầu tiên là mình nghĩ là làm xong nhanh lắm, cho nên là không chuẩn bị gì, cũng không chuyển chỗ làm. Nghĩ là ọp mấy hôm chắc không sao. Nhưng ọp đến hôm thứ tư bắt đầu nó sinh chuyện ra. Lúc ấy bắt đầu mới cảm thấy sai lầm khi không chuẩn bị phòng từ trước. Làm mấy hôm không đăng được video, sốt ruột lắm anh em. Không phải anh em đợi đâu, mình còn sốt ruột hơn nhiều ấy. Cảm ơn anh em đã lên kênh xem video rồi để lại bình luận kiểu như là hỏi thăm các thứ nhá. Hơn 10 ngày mà anh em. Xong rồi vừa rồi là thợ lắp kính họ mới về. Đúng khoảng 18:40 họ mới vừa về xong thì mình mở máy lên live được ấy. Sao được cầm cờ với anh à? Thực sự là mình cũng không quen biết tất cả những em cầm cờ đâu. Chỉ đơn giản là mình thấy bình luận hợp ý rồi, với cả là anh em kiểu như là chơi lâu ấy. Mình nhớ ra tên thì mình gửi cờ thôi. Tuyết Lãnh đã gửi super chat 7,24 đô la Mỹ, nhà anh có sơn fake. Đây có phú bà fake nữa này, chúc anh buổi tối vui vẻ. Fake như em thì nếu mà fake như em ấy thì anh cứ sửa phòng quanh năm cũng được. Còn fake cái kiểu này thì anh sửa một lần thôi anh tởn luôn rồi em ơi. Cảm ơn Tuyết Lãnh nhá.
Mời anh em uống nước nhá. Mình chạy lấy cốc nước cái. $60 nữa anh em ơi. Cái này chắc là nó cũng có một cái đếm ngược đó đúng không? Phụ đề không? Xem like tiếng Anh thì có phụ đề. Xem like tiếng Anh thì có phụ đề, còn ngôn ngữ khác thì chắc là không có. Lát đếm ngược anh nhớ tắt tiếng nha, ổn lắm. Ok anh em. Lại 3 NPC tới chương trình à? Mình nghĩ nó không ảnh hưởng lắm đâu anh em ạ. Nếu mà anh em thích xem live mà kiểu như có người lồng tiếng ở trong game ấy, thì anh em có thể tùy nghi di tản, đổi cái ngôn ngữ khác. Zihoma đã gửi super chat 0,79 đô la Mỹ S. Anh KS mua vật liệu R thuê âm làm đỡ tiền công. Thì cảm ơn bạn Game Mai nhá. Mình đâu có phải là người chuyên làm chuyên sửa đâu. Mình cứ kiểu như là nghĩ cuộc đời đơn giản lắm, thuê người làm luôn cho nó nhanh. Biết trước đã giàu. Đúng rồi, tấm chiếu mới mà anh em. Thế đấy. Nhưng mà bây giờ cũng ok rồi anh em. Cuối cùng thì cũng không phải là bị lừa hết, mà chỉ đơn giản là chất lượng thợ nó bù lờ mao thôi. Không sao, lần đầu sửa nhà cũng như lần cuối. Méo sửa nữa. Tại hồi trước là mình cái phòng của mình ấy nó hơi vang, mình hay kiểu bố trí đồ đạc linh tinh, dán vớ vẩn lên nhìn nó bẩn bẩn nên là mình mới nổi hứng lên sửa, chứ bình thường chắc không sửa chả sao. Chờ tí anh ạ, chờ tí. Bây giờ trên đồng hồ mới là 19 giờ thôi mà, nó còn phải lệch tí. Thế nên có gì bố em cũng tự làm lấy. Ok, từ xây đến hoàn thiện. Lấy cái tiếng này mà anh em bảo nó phải tắt đi đây đúng không? Phụ đề lúc nào nó cũng nhảy tiếng Đức mặc định. Mình chỉnh cho tiếng cho phụ đề nó nhỏ xuống một tí. Để làm gì? Để lát nữa nó không bị tràn cái tiếng ấy nhỉ, tràn phụ đề ấy. Anh em chịu khó nhìn chữ nó bé một tí nhé, nhưng mà nó đầy đủ cỡ chữ, nó đầy đủ nội dung. Quên. Mình mắc tiếng ở trong cái live rồi nhá. Đủ, như trên lô luôn hay sao ấy. Hội hoa vũ. Nó vẫn bị tràn phụ đề này. Tràn một chút. Ồ, sâu về vùng đất mới luôn. Trên lô vẫn có lồng tiếng kìa. Được chưa anh em? Trên lô tiếng nhỏ quá. 10 decibel luôn. Ok chưa? Cái này nó đang bị lỗi.
Time to say hello. Knock him down. It's either your end or mine. Before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever. Mình vừa thấy The Captain chắc có vai trò quan trọng ở bản này. Mải chỉnh tiếng quá không kịp nhìn cái trailer nó có cái gì anh em ơi. Không sao, lát xem lại. Cốt. Kinh anh em nhanh thế. Mình lên trên Hololab lấy cho nhanh, cho chắc. Giờ này không phải bot chạy ăn cơm nữa anh em ạ. À quên, vẫn là chạy ăn cơm nhưng mà nó tự động một nửa. Lần này like chắc vẫn nhanh thôi, bởi vì như anh em biết rồi đấy, chắc là vẫn cái vụ lồng tiếng ấy mà, bố trí nhanh cho người ta còn nghỉ. Nay trailer ngắn thế, chắc là họ không muốn tiết lộ nội dung, mình đoán vậy. Mà thường thì trong trailer đoán trước nội dung cũng chả đoán được bao nhiêu. Bật tiếng của anh nhỏ xuống đi. Tiếng của mình bị to lắm hả anh em? Hey travelers, welcome to the Genshin Impact version 5.2 special program. I'm Gabe from the LịCH team. And I'm Kai. We meet again. Whoa, a cuckoosaur. Want to join us? Hey, don't be shy. Come out and say hello. I'm not sure what that meant, but it was adorable. She approves of your compliment. Hey, I didn't know you could speak Saurian. Oh, I can't, but I can make an educated guess based on her body language. Whoa, are all cuckoosaurs as friendly as this one? Adult cuckoosaurs are usually very proud creatures, but there are always exceptions. Well, since our cuckoosaur friend kicked things off for us, nghe tiếng I know Anh mình mới just biết the đọc con place này to đọc start. dễ. The Cuckoosaur. Flower Feather Clan. Con này con All right, cuckoo let's anh em do ơi. it. Cuckoosaurs live among the Flower Feather Clan, which is suspended high above the mountains. Chỗ này This cao is lắm a nhỉ. tribe of warriors, and most of their people can command the power of the skies. It was the Flower Feather Clan's ancient duty to patrol and safeguard the entire region of Natlan. As elite special forces, their job was to detect threats, disseminate intel, and quickly neutralize any dangers to the nation. Though the circumstances are different now, the tribe never forgot its origins. Bộ tộc này chính là bộ tộc mà cho anh em cái khuynh khí cầu trong cái đợt chiến tranh vừa rồi đúng không? The trials test a pilot's skill and teamwork with the cuckoosaurs. Oh, I'm so pumped about these cuckoosaurs. Yeah, cuckoosaurs are the proudest out of all the saurians. They know that they're the kings of the sky. Cuckoosaurs can consume phlogiston to climb Khám phá higher kiểu này đã anh em ơi. horizontal roll in midair. Bay luôn. Holding the sprint button Tin đồn allows ngày them xưa to chúng ta có thể enter bay an Natlan, nó chính ở đây này. accelerated glide state after a horizontal Đồn xa phết roll. nhỉ. In addition, they can even use phlogiston wind tunnels to quickly cover great distances. Wow, bay lên như thế thì leo núi làm gì nữa anh em? Bay nhanh vãi. Yeah, that's true. You need to prove yourself in some Ui, để bị lòi ra ngoài. worthwhile Mình feat, chỉnh like rồi ấy chứ. demonstrating exceptional Chỉnh nữa là nó bé nữa đấy. archery skill during flight. That's the only way to become a true cuckoosaur rider. Wow, that's so strict. Yeah, tell me about it. But okay, now that we've got a glimpse of the Flower Feather Clan, it's time for a quiz. What? Already? Yep, I hope you're prepared. Every tribe in Natlan has a unique way of communicating with their Saurian companions. The members of the Flower Feather Clan use a special item to summon their cuckoosaurs. What is that item? A basket filled with their favorite foods? Here's a hint. We just saw the answer in the previous video. Oh, I remember now. Horn. Ding ding ding! Cuckoosaurs live far from the tribe and from each other, so in order to summon them, the tribe's people use Chúng ta whistles triệu hồi and con đó bằng horns to tù produce và. loud noises. So there's your overview of cuckoosaurs. Maybe they sound a little unapproachable compared to other saurians, but don't worry travelers, if you get into a Cảm giác tough phiên bản 5.2 này mình thấy situation, then Chasca, the Ui, Flower đến Chasca Feather luôn rồi anh em ơi. Clan's expert peacemaker, can help mediate the conflict. Peacemaker. Nietzsche mentioned that her Rất giống method of tên Trương Hùng ấy nhỉ? mediation is silencing both parties. Is that true? Well, that's only in special cases. Về Chasca mình cũng chả hóng LịCH nhiều đâu anh em. Không biết anh em có hóng nhiều không? Everyone knows what she's capable of, so
People usually find a way to set aside their differences when she shows up. Oh, so she doesn't just handle conflicts between humans and Saurians. She keeps the peace between people too. Exactly. Chasca was corrupted by abyssal power as a child, so she has a strong compulsion to fight, but she knows how to rein it in. Right. I heard that she was abandoned as a baby. It seems like she's been through a lot. Yeah, but Được cái bay luckily sướng for thôi her, chứ mic lắm. the cuckoo Nhân vật sword đã took ra her đâu in mà and raised nhận her xét as kiểu one of như their là own. chắc In kèo thế thì addition nó cũng to khó. hunting and flying, Mình nghĩ là cần phải theo Chasca dõi thêm. gained a lot of unique combat experience from her Saurian childhood. When Chasca is in your party, defeating monsters Đánh bại will quái restore giúp hồi phục phlogiston Phlogiston. to your party. Ồ, While she's in the Night Soul's blessing Wow. state, Chasca can ride Nhìn and control khẩu her súng nhìn gun tục like a vãi. cuckoo sword. nhưng mà nó độc anh em ạ. The Soul Sniper doesn't just Mấy increase cái her movement speed băng and đạn thì nhìn như kiểu là resistance động cơ phản lực It ấy. also allows her to get a better angle on her enemies. Wow, that mid-air perspective is so cool. Bay lâu thế. It seems so liberating. Bay nãy giờ chưa Yeah. hạ cánh luôn. And Chasca's fierce when she's in the zone. In the Night Soul's blessing state, Chasca's normal attacks deal Tấn công thường gây animal sát thương nguyên tố damage to phong, enemies in là đánh front of thường ra her. phong bình thường. Unleashing a charged attack Trọng in kích, this state ngắm bắn will đặc biệt. cause Chasca to enter a special aiming Ờ, mode. cung trọng kích This nhưng mà allows her to lock onto a set phiên bản number Natlan. of enemies within range Khóa and kẻ fire địch, up to 6 bắn shadow 6 viên đạn hunt truy ảnh. shells, which deal animal Tự động damage khóa luôn. upon impact. In Nên là nó addition, cải for thiện cái every khả năng pyro, bắn trọng kích. hydro, cryo, or electro Hỏa thủy lôi băng. in your party, one of Chasca's shadow hunt shells Chuyển hóa nguyên tố will undergo an bao elemental từ các cái nhân conversion vật to deal the nguyên tố hỏa thủy lôi băng trong đội. corresponding type of elemental damage. Whoa, no way. So Chasca can directly deal other types of elemental damage based on the Phong nhưng mà characters gây in her sát thương party. hỏa thủy lôi băng. And since she's an animal character, she can swirl them at the same time. That's awesome. Khuếch tán luôn. Yeah, I know, right? Her elemental Nhưng burst cô ấy có has a chơi bộ similar bóng hình không function anh em? too. Chasca fires a gale-splitting soul seeker shell Bắn đạn during diệt her hồn burst, gió xoáy gây which sát thương nguyên tố deals phong. Đây là chiêu nộ. animal damage. The attack then splits into 6 viên đạn 6 phân soul tách thành đạn seeker diệt hồn. shells, which continue to attack nearby enemies. These Wow. shells can also Hoạt ảnh của Chasca nhìn đẹp vậy. Ô, mình thấy đẹp hơn So trong cool. beta ấy chứ. No wonder she's one of the Trong một số video ấy. strongest warriors in her tribe. Quả nộ nó mượt ghê luôn đấy chứ. Feather clan are formidable for sure, but we should also shed some light on those who aren't as skilled. Oh, are you talking about the wingless? That's what the tribe calls people who fail the flight trials, right? They're the Quả bay, challengers nhìn who hay fail ấy nhỉ, to anh earn em. the recognition of a cuckoosaur. Đúng rồi. Exactly. Trong thông tin But gần the nhất thì name doesn't còn được giảm indicate tiêu hao dạ hồn those 30% nữa. people are weak Đây là or deserve to be cast sẽ aside. nhỉnh hơn về khám The phá so flower với nhân feather vật khác. clan has its own definition of strength. Nào anh biết There's chơi a vậy hả? tacit Mình cũng chưa biết nữa. understanding that the wingless are supposed to be protected until they can fly by themselves. But that assumption is Hình như là challenged cái giai đoạn in này bình Tribal thường Chronicles là sẽ Tlaloc. có rồi. Someone will dare Đúng to rồi. ask, what if you didn't need a cuckoo sword to fly? If you could change the rules, then maybe there wouldn't be any wingless to begin with. Now, whether that's the right path is for us to discover. Chasca will also be there Trong to khi help us find the Sinoden answer. phải cung So, mệnh 1. be sure to check out Nên so sánh Chasca's thế nó cũng hơi Tribal khó vì Chronicle if Sinoden you're kiểu như là interested in nó what còn có cả khả năng hỗ trợ Is nữa. there anything else that you can tell us? Chasca phải như vậy, phải giảm tiêu hao dạ hồn 30% thì nó mới Yeah, tell us hấp about dẫn, it. chứ không thì Her Saurian mother will make an appearance phải thế in anh ạ, this nó mới hấp dẫn. quest. Even though she's joined human society, Chasca still goes to visit her Saurian mother on occasion. Chasca có mẹ là Saurian. Especially when she needs some help What? with a tough situation. Oh, so Chasca still has the soft side, even though she's a fearsome warrior. Definitely. The Flower Feather Clan is also the setting for the Archon Quest Chapter 5 interlude. All fires fuel the Vậy flame. câu hỏi quan trọng The đây, tribe bố is cô ấy là facing ai? a crisis, and they'll need the travelers' help to find a Ồ, solution. vẫn có nhiệm vụ ma thần kìa, anh em. Well, the Nhiệm vụ ma Flower thần Feather chương 5 Clan kia thấy. suffered the worst À, of còn the quét abyssal kìa. contamination during the Nhưng mà nó battle lại in đeo có version nguyên thạch. 5.1. It's not just the human body that can't Đéo withstand gì vậy? high concentrations of abyssal power. For most people, it also damages the mind. Many members of the Flower Feather Clan are suffering from the mental repercussions of the abyss, and the tribe is in desperate need of aid. Iansan will be there too. After rebuilding her own tribe, the Collective of Plenty, she's traveling around Natlan to help those in need. The people of Natlan really value unity, don't they? No one fights alone. That's one of my favorite things about Natlan. Oh, wait. The Captain. It looks like the captain will also be there. Yes, the Ooh. captain will also offer help to the Lem. tribe. You may pick up on some Có khi interesting chúng ta thấy cái information kết if của you The pay Captain close ở attention to 5.2 này what luôn he đấy has chứ. to say. The captain rarely gives away too much information in his regular interactions,
but his secrecy here seems a little peculiar. So keep an eye out, but of course, restoring Natlan's fighting spirit remains the top priority. Có nhân vật quan trọng xuất hiện cái không khí thay đổi ngay. The abyssal contamination is still around. Sự ô nhiễm của vực We sâu. have a very important battle ahead. Natlan needs mental fortitude more Thế là than kiểu là giai ever đoạn chuẩn before. bị. Thấy bên đang bê gỗ kia là làm đúng việc rồi. Và mục nó cũng vác một khúc gỗ luôn anh em. Chuyện này hiếm. Oh yeah, let's check it out. If you head west from the Stadium of the Sacred Flame and go past the towering walls, you eventually arrive at the settlement of the mysterious Masters of the Nightwind. The tribal settlement offers a unique glowing landscape at night. If you venture even further, then you might encounter the tribe's Wath Iktomi elder or one of the many shamans who can communicate with spirits. Bọn này như kiểu thầy bùa ấy nhỉ? I heard that the witch doctors who live there can help cleanse your spirit. Plus, the graffiti art is really incredible. In fact, there's something special about this one. Can you figure it out, travelers? It's kind of tricky, right? Well, don't worry. The Iktomi can help us out. Iktomi are known for their wisdom. They can use their unique sight to detect things that can't be seen through normal means. Ảo thế, còn này giải đố nó lại hơi nhức đầu ấy. Chắc là không đâu. Theo phong cách Natlan, hy vọng là nó sẽ như cũ. Mình không nghĩ nó khó đâu nha. Từ Inazuma thì đi sang Sumeru tức là nó cứ dễ dần. Oh, I bet that'll come in handy for solving puzzles. Definitely, especially in Tribal Chronicles Natlan, which will become available in version 5.2. The first two acts feature a lot of intriguing puzzles, so be sure to check them out, travelers. Some of them will require the help of an Iktomi, and others can be solved on your own. I noticed that Iktomi can perform fast-paced jumps when they have enough phlogiston. Nhanh khi đủ It phlogiston. looks like so much fun. Do we know anyone who can use that ability? Besides the new Saurian. Họ dẫn con này để giới thiệu thêm về Ororon. Cũng mượt đấy. Trọng kích trên không luôn. Ororon sau cái vụ 800.000 chữ ký đòi lên 5 sao bị nợp lên tung tục từ lúc đấy đến bây giờ. Mượt, lợp. Speaking of Ororon, đủ thứ. I was honestly super surprised by his personality. Before the 5.1 Archon quest, I thought that he looked like a stern, stoic, and harsh type of character. But as it turns out, 4 sao mà nó nợp như kiểu thiếu nước xóa luôn nhân vật ra khỏi game luôn. Is he really that sweet though? Just think about all the sneaking around behind his granny's back. True. The tribe's people of the Masters of the Nightwind are known for being eccentric. But Ororon really takes it. Không biết nhân vật này có gì đặc biệt mà họ nộp nhiều thế. Nhiều khi anh em bảo nộp nhiều nó lại là mạnh quá mới nộp hay sao anh em? Biết đâu kiểu sau này thành T6 nó lại nổi lên một vai trò gì đấy. He doesn't need to depend on the Nightsoul's blessing state to gain Nightsoul points, and he can maintain the Nightsoul's blessing state even while he's off field. That does sound different from the other. Cái quy khiêu khích ác lắm anh. Ok. So how do his để con quái à? Thế là thủ trụ tầng 11. Đúng rồi. This can happen in multiple ways. For example, Ororon can gain Nightsoul Khi đồng đội points kích when hoạt dạ one hồn of his bùng party nổ, Ororon members sẽ nhận được điểm triggers dạ a hồn. Nightsoul burst. Dạ He hồn can bùng also nổ. gain them when other party members deal hydro or electro attacks to enemies after Ororon khi unleashes có phản ứng điện his cảm. elemental skill. Oh, then it sounds like he works well with hydro and electro characters. Yep. And in combat, when enemies take Khi kẻ địch chịu phát thương từ phản ứng điện electro cảm đây, bây giờ mới liên quan điện cảm. or other party members deal Nightsoul aligned damage, Sát thương mang tính dạ hồn của nhân vật khác. Ororon can consume Nightsoul points to enter the Nightsoul's blessing state and trigger the hypersense effect, Siêu giác quan. dealing electro damage. Oh, I see. So you need to pair him with the right characters if you want Phải him tổ to đội với gain nhân vật phù Nightsoul hợp. points, Nếu enter muốn the anh ấy nhận được Nightsoul điểm dạ hồn. blessing state, and trigger Dạ the hồn của nó effect. không phải tự sinh ra anh em ơi, mà là phải đi đối nhân vật phù hợp. Mình nghe bó đội hình đây. Wait, Hả? he can trigger even Chứ không phải while tự he's nó tạo ra dạ off hồn nhá, như bọn kia nó chỉ cần e cái là có. Totally. His đéo elemental như vậy. burst provides a convenient way to deal damage and support your party. Ororon performs an ancient ritual with his burst to summon a supersonic oculus, which taunts nearby enemies to draw them in. Once they're up close,
the Oculus releases a sound wave to deal damage. Nhưng mà có thể nó sẽ mạnh trong team thủy và lôi các bạn. Yes. Kiểu như là bị hạn chế thế thì ở cái mặt còn lại nó sẽ phải nổi bật. Hy vọng thế. Nhìn con mắt hay phết anh em ơi. Dùng nhân vật này trong team nâng cao trải nghiệm bằng cách tăng tốc độ bay nhân vật bản thân. Ororon really cherishes his friends. With a little teamwork on his side, I'm sure victory will always be within reach. Cool. So we introduced two of the upcoming regions in this update. The Flower Feather Clan and the Masters of the Mình đang nghĩ là cái con mắt của Ororon ấy nhìn nó có vẻ kích hoạt mạnh thế, không biết là dùng team nở rộ được không? It's called Ochkanatlan. Oh, I think we caught a glimpse of this. Đang nghĩ đến Ororon phun tinh thông. Không biết nó có hoạt động không anh em? It's really beautiful from far away, but those clouds look kind of ominous. It looks completely abandoned. Is it dangerous? Yes. This is a restricted area in Natlan due to its severe abyssal contamination, and it seems uninhabited. Wow, cái map này nhìn. Over the years, many adventurers have come có here thanh in kiếm search kìa, of mình có thể rút lên không ta? treasure or Trông to như kiếm chó slay ấy, the dragon. cần giống thôi. Unfortunately, none of them have ever returned. The Flower Feather Clan often sends riders to patrol the area and to prevent Được people đấy from anh, getting kiểu too nó chỉ cần close. thủy lôi không bắt buộc. Did Ok. you say slay the Khi nào có điều kiện dragon? sẽ thử. Yeah, I know we introduced some adorable saurians earlier, but this creature is actually really terrifying. It occupies this ancient city and guards it fiercely. If it detects an intruder, then it will attack without hesitation. Ui, rồng tấn công chúng ta hả anh em? Okay, that's Mấy con này giống ở pretty trong Avatar concerning. này. It's easy to take human-saurian coexistence for granted these days, but it actually took Giống Enhancements generations nhưng mà of tươi effort sáng to hơn. reach this point. This relationship wasn't nearly so harmonious in Cưới the được nó không? ancient past. Có thể lắm. Travelers will need to explore Ochkanatlan to uncover the reason behind Ochkanatlan. this dragon's Natlan cũ. rampage. Ác Of long. course, Có đánh được nó không ta? travelers won't have to do Mình có this giết nó alone. luôn không anh em? Here, take a look. Oh, what's that? Con gì đấy? This is a very Pokemon. important companion who will help us explore Ồ, đây là người bạn đồng Ochkanatlan. hành rất quan trọng. His name is Chắc kiểu nó dẫn As for quét his đấy. power, well, why don't you take a guess? Okay, Đây là con coconut. is he our moral support? You know, maybe he could make a cute noise every now and then to cheer us up. Hey, let's not put our Tapetla Trông con này thế thôi nhưng mà chắc nó có sữa đây anh em ạ. Little one works really hard. Okay, then I've got nothing. Remember how I mentioned that Ochkanatlan is heavily corroded by the abyss? Well, that's where Kokuik comes in. We can use his power to clear abyssal contamination. Follow the direction indicated by his light to collect secret source scraps and enhance his power. Once Kokuik has enough power, you can take him to track down Đi the truy tìm evil ác long. dragon. Tìm được chắc phải đập được chứ. Ấy à, trưởng luôn anh em ơi. I know, right? Now, travelers can explore bắn luôn. Ochkanatlan with two companions. Hay. Kokuik Có nhiều màn and chiến đấu Little thú vị đấy chứ. One. In fact, I've heard there's even a Không phải special chúng ta dùng token đánh nhau around cách here bình thường that với can nó. enable Little One to traverse a volcano. A new adventure with Little One awaits in version 5.2. Ồ, tính ra phiên bản This 5.2 này update cũng will nhiều bring thứ us mới ghê one ấy chứ. step closer to uncovering Mấy cái này the mình thấy có lông mysteries lích of đâu. Little One's past. Familiar saurian Vẫn nhiều companions thông tin can hấp dẫn. also help us explore Gây bất ngờ. Ochkanatlan. For example, with the help of a Kaholasaur, we can evade source mechanism attacks. With the help Cái đấy of giống an cả cáo vàng ngày xưa. Iktomi, we can solve certain puzzles. With the help of a Kukusaur, we might even be able to chase down Đuổi theo, evil bay theo luôn, dragons. dí theo anh em ơi. But we'll leave the rest for you to discover, travelers. Wait, are Có nhiều those thứ some hay thật kind sự of luôn ấy. lava fish? Does this mean we can fish in Natlan? Yes, but I've got some friendly Củ advice, cá. travelers. You should be very careful while exploring Ochkanatlan. Ồ, đến Some of boss the rồi. abyssal monsters here can Quái distort vật vực their sâu. appearance to mimic powerful enemies. High-level Nó biến monsters thành such nhiều as the con. tenebrous Rồng điềm báo Papilla vạn kiếp. can mimic even stronger enemies. It looks like these monsters take the form of plants outside of combat. Yep, that's true. The abyss has corroded Natlan's ley lines, Ủa, allowing these cái chiêu vừa monsters rồi to như read kiểu the là nó memories biến thành inside of them là chiêu của and con mimic rồng. creatures from Teyvat. Nhưng mình tưởng nó How biến do thành we cái... defeat Ui, them? nó biến thành Travelers will Magukenki need luôn. to use elemental attacks to break Tưởng nó biến thành một con enemies' nguyên bản cơ. protective void wards. Doing Ui, so allows anh em thấy them không? to take damage Anh em thấy Chasca and vừa làm gì causes không? them to enter Mẹ a nó bắn brief 3 state cái of thôi là cái confusion. khiên của bọn vực sâu này nó bay luôn rồi. Elemental Vai cứ attacks cứt. are especially Hóa ra nó tạo effective ra cái against khiên these wards. vực sâu là cho The Chasca abyss quẩy has anh em ơi. gotten so advanced. Vãi It's thật. scary to think about how much Mẹ, harder mình chơi these trong cái fights sự will kiện get bắn if these abyssal monsters lòi mắt ra ấy, continue chơi to cả thiêu evolve. đốt luôn nhá. Yeah. Mãi rồi nó mới Okay, vỡ. that was a lot of Chỉ là bắn information to take in ba at nháy once. thôi là But toàn. before we take our first break, we still have a couple of short announcements. Really Này short, I không promise. beta đi. First up, limited time exploration rewards will be available in version 5.2,
Just like in version 5.1, travelers can earn up to 400 extra primo gems. 400 nguyên And thạch. the rewards will be available all the way through version 5.3. It's now time to introduce the event wishes. In the Ôi, bây giờ first mới đến half banner of anh em ơi. version 5.2, travelers can look Ồ, forward to event Ororon wishes ở đâu? from Thế là roll Chasca Chasca and có mình. Ororon luôn. Cũng được, Ororon được. will also receive a drop rate Mình boost. xin. And in the second half of version Ấy à, 5.2, cặp đôi LịCH zombie. Thế là nó giống với tin đồn trước đấy rồi. The weapon banner will feature a new 5-star bow, Astral Vulture's Crimson Plumage, and 2 new Natlan specific 4-star weapons. Be sure to check them out if you're interested. All right, it's time for our first break. Once we come back, we'll dive right into the event portion. Anh em định roll như thế nào ở phiên bản 5.2 anh em ơi? Cốt. Có cả LịCH cả zombie. Phải làm sao đây? Phải làm sao đây? Phải làm sao đây? Wow. Lấy hết à? Thế này dễ quá. Còn Chasca nữa chứ. Nhìn quả rút khiên dạ hồn thế cũng hấp dẫn anh ạ. Kiểu Ororon thì cũng có thể làm được, nhưng mà ví dụ như kiểu nó nhét con rùa trước vào là phải đổi team rồi. Yoyoyo thành mì chó rồi. Sơn tinh thủy tinh. Ừ đúng rồi. Một bên là kiểu nham núi đúng không anh em? Còn LịCH là thủy chắc chắn rồi. LịCH thì chuẩn thủy tinh rồi đấy. Đúng, đỉnh. Quả banner đỉnh đấy. Nhưng mà trong chuyện thì Sơn tinh ăn đúng không? Cảm ơn bạn Sora F2P nhé. Welcome back, travelers. Ui cái gì ấy? Welcome Cái kiếm back. đẹp thế. Let's dive Ui, straight into cái the kiếm free event đấy hả? section. So in the first Wow. event, we'll get to learn more about the masters of the Nightwind. That's right. Cái kiếm In the free version nhìn nó mẹ như kiểu 5.2 kiếm 5 sao anh em ơi. Iktomi spirit-seeking scrolls. What? Travelers will team up with Sitlali and Ororon to get to the bottom Thế nó of còn the đẹp hơn một số mysterious kiếm trấn của nhân vật accident that occurred within their khác. tribe. Cái chìa khóa nó cũng làm gì được như này. Một vài cái cách khác nữa. Mình nhớ là có những cái kiếm 5 sao nó cũng xấu lắm. Như kiểu cái trấn của Ororon, trấn Ororon nhìn như 4 sao. Cái kiếm 4 sao này nhìn như 5 sao. If they collect all the clues. But don't worry, there are also various rewards to earn Vâng, bản nham along mình the thấy cũng way, đẹp mà. including primo gems. Ooh, I really like the vibe of this event. It looks like Mày như Sitlali cái is kiếm ấy cũng ngon hay performing sao ấy? some kind of ritual. It's also mysterious. Sự kiện thầy bùa When anh the em ơi. situation gets Cái giao tough, diện sự kiện cũng rất đẹp luôn nha. it's Granny to the rescue. Definitely. Sitlali and Ororon have some really fun dialogue in this event. I'm always grabbing Mình the cũng biết là có cái popcorn kiếm whenever free these nhưng mà mình two chưa từng interact. nhìn cái They're hình practically tạo a hình của nó. two-person show. Xem trong live cái And ấn tượng thật speaking sự. of fun, let's get into the event gameplay. First up is the Search for Lost Spirits minigame. Thu thập hồn phách. Travelers will have to work Ôi, together to anh em có turn biết the hồn điện ở scattered trong roaming ấy không? spirits Đấu phá thương khung into không? specific Chúng ta sẽ zones làm to người earn hồn điện. points. Pay attention to Ta the sẽ đi thu thập conditions hồn on the phách. field À! if you want a higher score. Cái sự For kiện này. example, travelers can Nó lại jump co-op on nữa. stone slabs Ôi that trời appear ơi! on the field. These slabs will break open and release even more spirits. Storms may also appear during the game. You can track down spirits more effectively if you pay attention to the direction of the storms. In Evil Banisher, travelers will need to select the right teams to complete the objectives. Completing all of the objectives will award you the Banishing Aura, which allows you to deal AoE damage by spraying paint. Cái sự kiện này vừa mới diễn ra mà. That paint really matches Nó lại quay trở the lại ngay Masters of the Nightwind's sớm vậy. aesthetic. It's super cool. Yeah, and so does Nhưng the mà nó không phải dùng Spirit thử. Book in restoring Cái sàn đấu fragmented giống á. records. Sitlali will use her powers to review Cái gì đây anh em, special gấp giấy à? fragments. Travelers will need to piece Em these tích roll anh Long fragments rồi. together and assemble them on a woven scroll. Make sure that you pay attention to the Chúc anh order em may mắn and nhá. positions of Chúc the bạn Sora may fragments. mắn. Oh, there's something else that we should Ồ! mention. Travelers can Cái obtain kiếm này a nếu new nó chưa đột phá nó by màu xanh completing thôi, this đột phá event. có màu tím mà. The design definitely fits the Cấp thấp Masters của of nó nhìn cũng Nightwind. phèn phèn anh em ạ. It looks like some kind Nó of lên 90 ceremonial lên cấp bao nhiêu đổi màu nhỉ? 70 hay là bao nhiêu anh em? Oh, and this event will allow travelers to learn more about Đây này, Natlan's nếu màu tím secrets. mà. For example, this quest will review new clues about a mysterious Đấy là and kiểu cấp legendary cấp place, thấp là nó the chưa đổi Mare màu. Javari. Cấp Wow, 40 đổi we've màu been á. hearing about this Mình không nhớ place nữa. since months Không nhớ now. rõ cấp nào. It'll be nice to get some new information. Đột phá mới đẹp thì lại càng hay. On a related note, the Adventurers Guild Kiểu has như là prepared a lúc đầu new nó màu trial tím, nó for đột its phá thành màu members. xanh như gọi thảm họa anh em ạ. Active adventurers have been Chúng invited ta ấy to còn may take mắn lắm. on the challenge, including the Traveler.
travelers will need to complete Hả? various challenges with designated characters Đây and cũng là sự fully kiện quay trở lại, leverage their kiểu skills parkour to ấy. earn rewards. I know you're up to the Nhưng mà mình challenge, cũng thích kiểu sự kiện như thế này anh em. Good luck. Khá In vui. Mondstadt-related news, the Hơi Knights đổi of gió, Favonius chiến đấu are nhiều quá không conducting hay. a war game to improve security tactics in the region. And who better to test these tactics than the honorary knight? Be sure to pay close attention to the Cái game gì đây? since the format has changed this time. Đừng nói đây là sự kiện thủ Travelers trụ will hay need là to chơi select Pokemon lần combat trước nhá. units and stratagems to deploy against the opposing formation. Once Ồ. the lineup is set, Ôi the trời. monsters will fight Cái này hay, automatically. mình cũng thích cái này nè. Available combat units and Được. stratagems are completely random. Cái này lần You trước, know, just lần to gần build nhất sự some kiện này nó dễ mà anh em. unpredictability into the war game. The Chơi chances khá of vui ấy. encountering elite combat units increases as the war game Lần này có thay đổi nữa progresses. này. Even more elite monsters will be available for travelers. Ôi chơi cái này to auto use. chat luôn, It's a chứ không phải thủ trụ. volatile environment. So do your best to Cái này win là as auto many chat rounds rồi. as possible, Cái này earn mình nghĩ là war nó game sắp ra medals, cái format and cuối collect cùng the của nó rewards. rồi ấy chứ. All right, let's Hay, keep hay, the hay. excitement rolling in this next event. We actually have Cái a này hay demo, hơn lần so trước này. please take a Lần look. trước là còn phải xây cơ. Ui cái này hay. Looks Mình like mình mong you're chờ sự kiện đấy anh em ơi. selecting tactics. Tuyệt vời. Double damage. That sounds powerful. Whoa, it's automated. Cool. The elemental reaction effects are completely different. This brand new heated À, mi battle chó mode kiên trì is ghê. called automatic Vẫn update artist. đều. Powerful support Chúc mừng anh cards em have thích chơi been thẻ bài added nhá. for nearly every elemental reaction. Choose cards that align with your strategies to trigger powerful elemental reactions. The effects will change depending on how you play. In addition, the overall gameplay is TCG very có auto laid back. đánh luôn kìa. Characters will Cái đéo gì vậy? automatically duel each other and Hả? skill animations are now Bây giờ chơi shorter cờ, in length. chơi thẻ bài có thể đánh auto được. Cái này có khi mình tham gia ấy chứ. Ủa? Đánh auto được kìa anh em. That's right. HSR anh em Even ơi. if you've never played Genius Invocation before, Giờ mình mới để ý I có phải nó really auto anh em ạ. recommend checking out this new gameplay mode in version 5.2. Đúng rồi, The chúng ta new sẽ làm version kiểu will team auto also không bring não a từ đến few cuối. updates to regular Genius Invocation TCG. Do you ever feel a little cooped up while you're playing card games? Well, don't worry about that. Our next event will give travelers the opportunity Bố to trí team enjoy auto the là nó great cũng outdoors. não phết đấy In anh em ạ. Claw Convoy, travelers will need to help Siêu tính Lamia năng. track down some adopted animals. Travelers will be able to see the animal's point of view by using a special tool. Once you've managed to deduce their location, you'll be able to track them down. Once the animals are Sao lắm safe sự and kiện này sound, chắc lại bây giờ không để travelers ý will sao? receive a Chắc gift nó vẫn from the mysterious figure who sự kiện adopted như cũ them. thôi. I feel like Mà nhiều cái Ororon thứ would really shine mới. in this event. Ôi, He's có definitely an animal tượng của Hu lover. Tao nhìn là xinh vãi. I can see that. Chúng ta có thể lấy I'm cái tượng sure đấy that không? he would Bỏ vào jump ấm at không? the chance to meet Ê, cái sự animals kiện này from cho other cái tượng ấy vào ấm là được đấy anh em ơi. Finally, the Leyline Overflow event will return in version 5.2. If you need Mora or character EXP materials, then keep an eye out. Alright, let's dive into Cảm ơn bạn some nhé. updates and game optimizations. First up is the change to Có the auto là nó là siêu tính năng imaginary anh em ạ. Previously, travelers would be Ôi, returning cái to the line này theater cũng đầy thông tin after đấy chứ ít gì đâu anh completing a em. challenge and Thế là have nổ to não phết đấy chứ. reopen the Fantasia tome to continue. Sợ thật. Travelers provided feedback Cứ that tưởng this LİCH setup hết rồi, interrupted their không phải đâu. experience. So, this will no longer be the case in version 5.2. Now, after finishing a battle, all you need to do is click Next Act if you want to keep fighting. Nice. Travelers can now enjoy the thrill of combat without Chúng ta có any thể chiến đấu liên tục luôn. And for all the generous travelers who like to configure supports for their friends, a supporting caster record has been added in the new update. You can now check Kỷ which lục hỗ friends trợ. have borrowed your supports by looking at the supporting À, cast xem ai đã mượn It'll be nice nhân to vật của know mình that để our đi đòi supports nợ, are helping đòi people out. Yup. trả phí. Oh, and the party configuration mechanic has also been optimized. Besides the elemental Lara đã filtering, gửi the super imaginarium chat theater Cảm ơn will bạn now Clara feature nhé. recommended role icons, Cái này là elemental chia role statistics, của and nhân vật markers for để anh em the dễ main tìm types of để animals. bố trí đội hình hơn. That is so Ngoài ra thì helpful. xem được cả điểm yếu của I'll boss occasionally put together và a tư vấn random đội team hình, if I've just không phải started tư vấn experimenting with mà some để dễ characters, xếp đội but hình hơn. this information should make it a lot easier to form strategic teams. These markers will display key information on how to counter enemies, but in a much more prominent position. Hopefully, this change will make it easier for travelers to form the best teams. Yes. Now we can directly see which elements work best against specific enemies. That's definitely going to save some time. Đây nhưng không phải giọng AI anh em, nghe giống giống thôi nhưng mà như là vẫn là người ấy. Cái này trước là mấy anh em đã nói rồi. Okay, let's introduce the other system optimizations coming Ủa, in yêu khác. version 5.2. You can now sort 5-star artifacts in your inventory based on when you obtained them, from the most recent to the oldest. Second, the animations for crafting materials, forging weapons, building furniture, and cooking dishes are now shorter in Ồ, length. cái
Cái này hay này. Really nice. Lần gần nhất là mình phải chế The thức ăn, devs thấy can nó design a lot cái of hoạt ảnh nó lâu intricate lắm luôn ấy. animations for these features, Được á. but it can feel a bit Nó làm ngắn frustrating hiệu ảnh, when you have hoạt to ảnh lại. watch them over and over again. There will also be several optimizations for the Serena teapot. The seed dispensary can now hold more of every type of seed. You'll be able to purchase wood at the Realm Cảm ơn, Depot Sora in nhé. exchange for Realm currency. In addition, the cooldown for the boon of the Elder rút Tree ngắn will cái be thời gian reduced to farm 5 gỗ. seconds. This way, it will be Vừa easier nãy là for hạt giống cũng travelers to được nhiều collect hơn, mình không thấy nhắc trong bản tin nhà phát triển I've luôn. been meaning to use some cool replicas in my Serena teapot, but Hải I'm Long always Nguyễn đã short gửi on super wood. chat So this 0,4 should be đô la really Mỹ. helpful. Nice! I'm so Cảm ơn excited Hải for Long you. Nguyễn nhé. Oh, and optimizations have been made to artifact locking. Thẻ The bài cày nguyên updated thạch cũng nhiều lock lắm. assistance Hình như là chỉ có đợt interface đầu will thôi chứ về allow sau you có thêm to nguyên thạch đâu. configure lock settings with a single click. Just hit Use Recommended Settings and you're set. The recommended set lock plans will even update automatically. Cái này based nó on kiểu popular là lần in-game trước thấy người ta dùng ít rồi bây giờ nó configurations. tối Of ưu course, thêm, if you have your own giúp cho mọi ideas người in kiểu như mind, là lười then you hơn, can always bấm một cái là disable được. the recommended plans to configure custom ones Anh em có dùng cái instead. tính năng khóa này không? The Mình có update dùng nhưng mà also ít. allows you to batch lock artifacts in your inventory based on the recommended Thích cái, general lock plan and set lock plans. This will make it Sky much Gaming đã gửi faster to super chat organize your 0,4 đô inventory. la Mỹ. In addition, Cảm ơn Sky a Gaming nhé. shortcut button that navigates Thích cái, to the lock đánh dấu di vật rác assistance thôi nhưng mà nó không interface có. will be added to the artifact domain challenge Tính năng screen xài đúng một lần. and the artifact acquisition screen. This should make it easier for travelers to Hải Long configure Nguyễn cái their lần đầu ấy. locking rules whenever they want. A 0,4 star đô la feature Mỹ. will also be added next to the lock button on each Cảm ơn bạn Hải Long artifact. nhé. Travelers can use this feature to mark their favorite artifacts and filter by stars to quickly Bạn track them Icarus down. bạn bảo là game bỏ như HDR bên đỉnh cao. Thì mọi người đều thích cái đấy mà. Đều thích cái đánh dấu di vật rác. Đây là quảng cáo về việc lao bàn tìm được cả tiên linh với cả siêu chiến và đổi lai bàn nhanh. Cái la bàn vừa rồi là khu vực khác, khi sang bên Natlan bấm Z một cái là nó hỏi có muốn đổi không. Đỡ phải vào đổi lại thủ công. Awesome. Hết rồi. All Vậy là right. la bàn không còn phế That nữa. was a lot of info. Yay! So this seems like a good time Nhưng for mình our vẫn lười second lắm. break. It's time for the third redemption code. Hả? Code thứ 3 mở ra từ một cái như kiểu là thần đèn ấy. Banner đâu? Giờ này còn hỏi banner đâu? Chết rồi. Thế này thì chết rồi. Hũ cho. Ok. Anh em đẳng đấy. Hỏa thần á, hỏa thần banner sau. Càng có thời gian tích anh em ơi. Em giờ muốn học tiết thầy Đạt. Chết rồi. Cái này rớt rồi. Và giờ vào trả bài. Sen hưa đâu hả? Đúng rồi. Anh em hỏi sen hưa mình mới nhớ. Nãy giờ nó chưa nhắc đến cái banner sử ký. Nó không có luôn đúng không? Banner sử ký trước tin đồn là 5.3 mà 5.2 làm gì có thông tin đâu. Thế chắc là nó vẫn theo cái form 5.3. 5.3 là phiên bản Tết nữa. Welcome back, travelers. What else do we have Chắc on phải the đợi đến agenda, 5.3 anh em ạ. We have some very exciting news Ui, to share. thông tin rất thú vị After đây. the version update on November 20th, Ôi, travelers will be able to play Genshin nhà nghèo có Impact Xbox on quái the đâu. Xbox Series X and S. Log into Genshin Impact on Xbox Series X and S cánh vận mệnh đan sen. to receive Cái tin the đồn về Wind cánh của Glider phiên bản Wings 5.2 of Fate's là nó ở đây Course anh em ạ. intertwined. Additionally, Xbox Game Pass Ultimate members can play Genshin Impact via cloud gaming. They'll also find extra rewards in their in-game mailbox. Awesome. All right, that should be everything. That means that we've reached the end of the special program. Is there anything that you want to say before we go, Kai? Yes, I'm really looking forward to all the new characters. Hai NPC này làm tốt đấy chứ anh em. Từ đầu đến giờ có thấy vấn đề gì đâu. Có khi về sau hai NPC này là trở thành dẫn chương trình chính của Genshin luôn đấy chứ. Quá độc đáo. Storytelling is definitely going to shine. What about you, Gabe? Yeah, I'm just so excited Lee for Ben là players to experience 11 tháng more of 11 the anh em ơi. Natlan storyline, and we have so Mốt đổi much luôn to kìa. explore this time. I mean, 2 new tribes and a new area as well. And one thing I've always loved about Genshin Tôi Impact bắt đầu thích is như vậy how hơn là cười it's theo kịch bản. multi-platform. Like, I'm always logging in on different devices depending on where I am, so it's just exciting to see another platform become available for everyone. Yeah. And yeah, on that note,
I hope you have fun with the new version, travelers. Bye. Bye. Hết rồi anh em ơi. Cho nó banner đoạn nào ta? Travelers will need to piece these fragments together and assemble them on a woven scroll. Make sure that you pay attention to the order and positions of the fragments. Banner đoạn nào tôi quên rồi anh em. Nhiều there's thông tin something quá. else that we should Nhớ đoạn mention. cuối đúng không? Travelers can obtain a new 4-star sword by completing this event. The design definitely fits the Mò không Masters thấy of luôn này. Nightwind. It looks like some kind of ceremonial artifact. I totally agree. Oh, and this event will allow đoạn travelers nào to ta? learn more about Natlan's secrets. Trước Ororon. For example, this quest will reveal new clues about a mysterious À đây, and bắt được mày rồi. legendary place. Đây. In the first half of version Đây, banner là 1.2, Chasca với cả travelers can look Nini. forward to event wishes from Chasca and Ororon đi LİCH. ở nửa đầu. Ororon will also receive a drop rate boost. And in the second half of version Nửa sau chúng ta 1.2, có we'll have Dung Ly returning và event LİCH. wishes. Đây là Sơn Tinh, còn đây là Thủy Tinh. Ok anh em. Về cái phần code thì code này đúng hết rồi, bởi vì mình copy ở trên Yoyoyo Lab mà. Nên là anh em yên tâm nhá, và nhập sớm nhá. Mình ọp cái line ở đây. Phòng này nó vừa mới kiểu dán cái keo của kính ấy, nên là mùi nó hơi kinh ạ. Mình chạy ra ngoài đây không lát mình ngộ độc luôn. Cảm ơn anh em đã theo dõi cái live đặc biệt của mình nhá. Nãy giờ chắc mình phải đeo khẩu trang ngồi live mới đúng. Chúc anh em buổi tối vui vẻ nha. Cảm ơn anh em đã để lại bình luận, đã donate với đồng với mình. Bye bye cả nhà.